Xin chào và chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của mình và mình là bé con đây. Cái nhân vật Jinxie đã là cái nhân vật mà tiếp theo mà chúng ta được sử dụng ở trong cái tựa game Wuthering Waves và mình nghĩ là cho tới cái thời điểm hiện tại thì chúng ta không cần phải nói quá nhiều về nguồn sát thương của nhân vật này rồi, một nguồn sát thương cực kỳ là khủng khiếp. Thế nhưng mà không phải là các bạn nào cũng có thể biết cách để chúng ta tận dụng được cái nhân vật Jinxie và cũng như là tối ưu được cái lượng sát thương mà cái nhân vật này gây ra. Thế nên là trong cái video ngày hôm nay thì mình sẽ làm một cái video hướng dẫn cho anh em về cái nhân vật Jinxie từ cái lối chơi dẫn tới cái việc là cách tối ưu sát thương và cũng như là cái combo của cái nhân vật Jinxie và cũng như là cách lựa chọn là eco hay là đội hình dành cho nhân vật này nhá. Nói chung là tất cả mọi thứ về cái nhân vật Jinxie thì mình sẽ cố gắng là gói gọn ở trong cái video ngày hôm nay. Thế nên là nếu như bạn nào mà đang muốn build cái nhân vật Jinxie này hay là đang muốn cách để tối ưu cái nguồn sát thương của nhân vật này thì hy vọng là cái video này sẽ giúp ích cho anh em nhé. Thế còn bây giờ chúng ta sẽ đến ngay đến cái nội dung chính của video thôi. Đầu tiên thì nói về cái nhân vật Jinxie thì chúng ta sẽ nói về cái bộ kỹ năng của nhân vật này. Thì với Jinxie thì chúng ta đang có 3 cái trạng thái. Thì cái này thì mình sẽ gọi theo cái ý kiến cá nhân của mình. Thế còn anh em có thể sử dụng cái thuật ngữ tiếng Anh thì tùy. Cái trạng thái đầu tiên đó là cái trạng thái người thường. Đây là cái trạng thái mà nhân vật Jinxie đơn giản là chân chạm đất thôi, cũng nó không có gì đặc biệt cả. Và với cái trạng thái này thì các bạn có một cái lần sử dụng cái chiêu kỹ năng nguyên tố thì mình gọi ở đây đó là E1. Sau khi các bạn thực hiện 4 đòn đánh thường của nhân vật Jinxie, bất kể là các bạn có thể đánh trúng địch hay là không trúng địch, thì cái chiêu kỹ năng nguyên tố E của các bạn ấy nó được chuyển hóa thành cái E2. Thì khi mà các bạn sử dụng cái đòn E2 này thì các bạn sẽ tiến vào cái trạng thái thứ hai, đó là trạng thái người rời. Thì trong cái trạng thái người rời này thì cái chiêu E của các bạn ấy nó sẽ trở thành một cái E thứ ba, đó là các bạn sẽ sử dụng ở trong cái trạng thái ở trên không trung, ở cái trạng thái thứ hai. Thì thực ra thì nó cũng không khác gì so với việc là các bạn sử dụng cái E1 cả, chỉ có điều là lúc này bạn sử dụng ở trên không trung thôi. Và tất nhiên rồi thì ở trong cái trạng thái ở trên không trung, tức là trạng thái người rời ấy, thì các cái đòn đánh thường mà cũng như là cái chiêu kỹ năng nguyên tố của nhân vật Jinxie nó sẽ được cường hóa lên và nó sẽ gây sát thương nhiều hơn. Và khi mà các bạn thực hiện 4 đòn đánh thường ở trong trạng thái thứ hai, trong trạng thái người rời ấy, thì các bạn sẽ tiến vào cái trạng thái thứ ba khi mà cái chiêu kỹ năng nguyên tố của các bạn nó được chuyển hóa thành một lần tiếp theo. Thì đây là cái trạng thái thứ ba của nhân vật Jinxie, đó là cái trạng thái gọi rồng. Thì trong cái trạng thái này thì các bạn đơn giản là gọi ra con rồng Rue và con rồng này nó sẽ khạc ra một cái lượng sát thương Spectral. Thì đây là cái lượng sát thương cực kỳ lớn và nó là cái sát thương chính của nhân vật Jinxie và các bạn sẽ cần phải tối ưu cái lượng sát thương này cho nhân vật này. Sau khi kết thúc cái trạng thái thứ ba của nhân vật Jinxie thì nhân vật này sẽ tiến về cái trạng thái đầu tiên, đó là trạng thái người thường, và các bạn sẽ lại bắt đầu một vòng tuần hoàn mới. Ok, thì đấy đó chính là cái chiêu kỹ năng nguyên tố của nhân vật Jinxie và cũng như là cái cách thức vận hành cơ bản của nhân vật này. Thì hy vọng là thông qua cái đoạn này thì anh em có thể nắm được cái cách thức vận hành rồi. Thế còn lát nữa thì mình sẽ nói chi tiết hơn về cái rotation của nhân vật này ở trong một cái đội hình khi mà anh em sử dụng. Bây giờ thì chúng ta sẽ đến cái phần tiếp theo và là cái phần mà anh em cũng thắc mắc mình rất là nhiều về cái nhân vật Jinxie này. Chắc là nghe đến đây thì một số bạn sẽ bắt đầu có những cái thắc mắc, đó là tại sao Jinxie của mình khi mà sử dụng cái chiêu kỹ năng nguyên tố E cuối cùng ấy thì chúng ta chỉ gây được vài chục nghìn đam thôi, trong khi là xem những người chơi khác người ta có thể gây ra một lượng sát thương cực kỳ khủng. Thì cái lý do nó đến từ đâu? Phải chăng là có sự khác biệt gì giữa Jinxie của mình và Jinxie của người ta? Thì cái sự khác biệt của cái nhân vật Jinxie của các bạn so với lại Jinxie của người khác đó chính là việc người ta tận dụng được cái kỹ năng tiếp theo của nhân vật này, đó là Forte Skill, hay mình gọi đó là kỹ năng cường hóa của nhân vật này. Với cái Forte Skill của cái nhân vật Jinxie thì nhân vật này sẽ có một cái thanh đó gọi là cái thanh Incandescent, thì mình cứ gọi cái thanh này gọi là thanh Forte đi. Thì với cái thanh này thì nhân vật Jinxie có thể tối đa tích trữ được 50 điểm Forte, và cứ mỗi một điểm Forte thì nó sẽ giúp cho cái chiêu kỹ năng nguyên tố E của các bạn ở trạng thái cường hóa gọi rồng ấy nó sẽ được gia tăng thêm sát thương. Thì cái lượng gia tăng ở đây thì nó sẽ tùy thuộc vào cái mức độ mà các bạn nâng cái chiêu Forte Skill của cái nhân vật này lên. Thì các bạn lên càng cao thì mức độ chuyển hóa ở đây nó càng nhiều. Và đây chính là cái lý do tại sao mà cái chiêu gọi rồng của Jinxie của các bạn nó lại yếu hơn so với Jinxie của người khác. Đó chính là việc mà các bạn không tận dụng được nhiều cái điểm Forte để chúng ta chuyển hóa cái lượng sát thương E của nhân vật Jinxie từ thấp cho tới cao. Vậy thì bây giờ thì câu hỏi tiếp theo mà các bạn sẽ đặt ra đó là làm thế nào để chúng ta lấy được cái điểm Forte của cái nhân vật Jinxie này? Bởi vì có lẽ là một số anh em khi mà sử dụng cái nhân vật này thì anh em sẽ gặp một cái vấn đề, đó là cái thanh Forte Skill của anh em nó lên khá là chậm và anh em sẽ không tối ưu được full cái lượng sát thương. Vậy thì cái cách nào để chúng ta có thể lấy được cái điểm Forte Skill của cái nhân vật này? Thì chúng ta sẽ có hai cách để chúng ta lấy được cái điểm Forte cho nhân vật này. Cái cách đầu tiên đó là các bạn sẽ sử dụng các nhân vật ở trong đội hình và các bạn gây sát thương. Và lưu ý ở đây đó là các bạn sẽ gây sát thương theo dạng nguyên tố, tức là nó sẽ chỉ tính theo hình thức là nguyên tố thôi chứ nó không tính theo hình thức đó là nhân vật gây đam. Tức là ví dụ như trong đội hình các bạn đang có ví dụ như là hai nhân vật Spectral đi chẳng hạn, thì nó sẽ chỉ tính nguyên tố Spectral một lần thôi, bất kể là các bạn gây đam của nhân vật này hay nhân vật kia thì nó chỉ tính đam đó là một lần thôi. Thế còn ngoài ra thì nếu như trong trường hợp mà các bạn sử dụng hai nguyên tố khác nhau, ví dụ như là một Spectral và một Electro chẳng hạn, thì lúc này thì nó sẽ là tính đam theo hai nguyên tố khác nhau. Thì các bạn hiểu nôm na nó là như vậy.
Thì nhân vật Jinxie sẽ lấy được một điểm Forte với mỗi một lần tấn công của đồng đội, và cái hiệu quả này các bạn sẽ kích hoạt mỗi 3 giây một lần. Đấy là cách đầu tiên. Cái cách thứ hai mà các bạn có thể lấy được cái điểm Forte cho nhân vật Jinxie đó là việc mà các bạn sử dụng các nhân vật mà có cái đam nó gọi là Coordinated Attack. Cái đam này thì mình sẽ dịch ra đó là cái đam phối hợp, tức là anh em có thể hiểu nôm na đó là đam kết hợp cùng với lại cái nhân vật đấy để gây sát thương. Thì cái loại đam này nó sẽ cho phép nhân vật Jinxie lấy được 2 điểm Forte với mỗi một lần cái sát thương này được gây ra, và cái hiệu ứng này nó sẽ được kích hoạt một lần mỗi 3 giây, tức là giống với phía bên trên. Ngoài ra thì nó cũng sẽ được tính giống như cái bên trên, đó là các bạn sẽ sử dụng với cùng một loại nguyên tố. Ví dụ như là với nguyên tố hỏa thì các bạn sẽ chỉ tính được một loại, hay là với nguyên tố electro thì các bạn sẽ chỉ tính được một loại chẳng hạn đấy. Thì các bạn sẽ hiểu nôm na là như vậy. Thế nhưng mà lưu ý ở đây đó là nó sẽ lấy được 2 điểm Forte khi mà sử dụng cái đòn đó là cái đòn Coordinated Attack, tức là cái đòn tấn công phối hợp. Thì hiện tại thì ở trong tựa game Wuthering Way ấy, chúng ta đang có một số nhân vật mà có cái sát thương được tính theo dạng Coordinated Attack, đó là nhân vật Jinlin, nhân vật Motif và nhân vật Jungu. Đây là một số nhân vật mà có cái lượng đam như vậy. Ngoài ra thì còn một số nhân vật nữa, thế nhưng mà theo như mình thấy thì hiện tại đây đang là 3 cái sự lựa chọn theo như mình thấy là nó là tốt nhất dành cho nhân vật Jinxie. Ok, và đấy là cái cách thức mà chúng ta sạc được cái thanh Forte cho nhân vật Jinxie. Và ngoài ra thì với cái Forte skill của nhân vật này thì nó còn có một cái lưu ý nữa mà các bạn cần phải để ý. Đó là khi mà nhân vật Jinxie sử dụng cái đòn kỹ năng nguyên tố ở trạng thái cuối cùng, tức là trạng thái gọi rồng, thì nhân vật Jinxie sẽ nhận được một cái hiệu ứng đó gọi là hiệu ứng Unison. Cái hiệu ứng Unison này sẽ được kích hoạt một lần mỗi 25 giây. Cái hiệu ứng Unison này nó sẽ có tác dụng như sau, đó là khi mà nhân vật Jinxie này có cái hiệu ứng này thì nhân vật Jinxie có thể thực hiện được đòn intro outro skill ngay lập tức mà nó không phụ thuộc vào cái thanh Concerto Energy. Tức là cái lúc mà các bạn có hiệu ứng này rồi ấy, thì bất kể là cái thanh Concerto Energy của các bạn nó có là bao nhiêu đi chăng nữa ấy, thì các bạn vẫn có thể thực hiện được đòn intro outro của nhân vật Jinxie ngay lập tức. Cái này là một cái mà tương đối là quan trọng, bởi vì nó sẽ ảnh hưởng đến cái rotation và nó ảnh hưởng đến cách thức mà chúng ta combo của nhân vật này. Thì lát nữa ở phần combo thì mình sẽ nói chi tiết hơn. Thì đấy chính là cái phần mà lưu ý đối với cái Forte skill của nhân vật này. Ok, tiếp đến thì chúng ta sẽ có một cái kỹ năng nữa dành cho nhân vật này, thì đó chính là kỹ năng nộ. Với kỹ năng nộ của nhân vật Jinxie thì đơn giản là nó chỉ gây đam thôi, còn ngoài ra thì nó cũng không có hiệu ứng gì đặc biệt, cho nên là mình cũng sẽ không nói chi tiết về cái kỹ năng nộ này. Nhưng mà nếu như có điều kiện thì các bạn cũng nên nâng cái chiêu này, tại vì đây là một nguồn sát thương hỗ trợ theo như mình thấy tương đối đáng kể dành cho nhân vật Jinxie. Thì thôi, tiếp đến thì mình sẽ nói về một cái phần quan trọng, rất là quan trọng đối với nhân vật Jinxie. Đó chính là outro skill của cái nhân vật này. Với intro skill của nhân vật này thì đơn giản nó là gây sát thương, cho nên là mình cũng không nhắc tới. Thế nhưng mà có một cái cực kỳ quan trọng của nhân vật này, đó là outro skill của nhân vật Jinxie. Thì với outro của cái nhân vật Jinxie này, đó là khi mà nhân vật Jinxie thực hiện cái đòn outro này thì cái hiệu ứng Era in Unity này nó sẽ giảm thời gian hồi chiêu đi xuống còn 1 giây mỗi một lần. Nó sẽ giảm hồi chiêu của cái Era of Unity này xuống là 1 lần mỗi 1 giây. Thì như anh em đã biết đấy, là cái Forte skill ở đây này, thì cái cách mà chúng ta sạc cái điểm Forte cho nhân vật Jinxie ấy là nó sẽ kích hoạt mỗi 3 giây kích hoạt một lần, là một thời gian theo như anh em thấy là rất là lâu đúng không? Thế nhưng mà với việc mà các bạn thực hiện outro skill của nhân vật này ấy, thì cái thời gian 3 giây một lần ấy nó được giảm xuống thành còn 1 giây một lần. Đây là một cái cực kỳ quan trọng đối với nhân vật Jinxie, và các bạn sẽ cần phải cố gắng là tối ưu cái outro skill này cho nhân vật Jinxie để nhân vật này có thể nhận được nhiều cái điểm Forte hơn, và từ đấy thì cái chiêu kỹ năng nguyên tố các bạn nó sẽ đẩy được nhiều sát thương hơn. Và chính từ cái việc mà các bạn không biết tận dụng cái nhân vật Jinxie ấy và khiến cho cái điểm Forte skill của nhân vật này nó không được lên đầy, cho nên là cái sát thương chiêu kỹ năng nguyên tố E của nhân vật Jinxie của các bạn có thể nó sẽ yếu hơn so với người khác. Thì đây chính là cái phần mà mình muốn giải đáp cái thắc mắc cho anh em, đó là tại sao cái nhân vật Jinxie của anh em nó lại yếu hơn so với người khác, đó là như vậy. Ok, thì đấy là về phần bộ kỹ năng của nhân vật Jinxie. Thì về cách mà chúng ta nâng cái bộ kỹ năng cho nhân vật Jinxie này, thì cái đầu tiên mà các bạn nên nâng đó là các bạn nên nâng vào Forte skill. Sau đó là các bạn sẽ nâng vào kỹ năng R, cái kỹ năng E, và cuối cùng thì các bạn sẽ nâng vào một số những cái còn lại như là intro skill hay là thậm chí là normal attack. Thì cái này thì tùy vào cái việc là tài nguyên các bạn nó dư giả đến đâu. Thế còn ngoài ra thì các cái nâng cấp phía trên của nhân vật Jinxie thì chắc chắn rồi, cái này là cái mà các bạn sẽ cần phải nâng, cho nên là mình cũng không nhắc quá nhiều nữa dành cho nhân vật này. Ok, và chúng ta đã xong cái phần bộ kỹ năng của nhân vật Jinxie rồi. Thì bây giờ chúng ta sẽ sang đến một cái phần tiếp theo, đó là về phần lựa chọn đội hình cho nhân vật Jinxie.
Ở trong cái phần lựa chọn đội hình cho nhân vật Jinxie thì mình sẽ đẩy lên trước, hơi khác so với lại các cái video hướng dẫn nhân vật khác, thì mình sẽ đẩy cái đội hình cho nhân vật Jinxie lên trước. Tại vì cái đội hình này nó sẽ ảnh hưởng đến cái việc mà các bạn sẽ có thể là combo cái nhân vật Jinxie này, thì lát nữa phần này thì mình sẽ nói. Thì về cái phần đội hình cho nhân vật Jinxie thì ở thời điểm hiện tại thì theo như mình thấy là nó đang có hai hướng mà các bạn có thể là sử dụng khi mà đi cùng với nhân vật Jinxie. Đầu tiên là các bạn sử dụng nhân vật Jinxie đi cùng với các cái nhân vật mà có thực hiện cái đòn đó là đòn coordinated attack ấy, như mình có nói ở phần vừa nãy ấy. Đó là những cái nhân vật mà có khả năng giúp cho nhân vật Jinxie này nó sạc cái thanh forte skill lên nhanh hơn. Thì hiện tại trong game chúng ta đang có một số nhân vật có khả năng làm như vậy, và theo như mình thấy đang kết hợp rất là tốt với nhân vật Jinxie. Thì đầu tiên đó chính là anh chàng Motif, thứ hai đó là cô nàng Jinlin, và thứ ba chúng ta đang có đó là ông chú Jungu. Đây là ba sự lựa chọn theo như mình thấy là cực kỳ tốt đối với lại nhân vật Jinxie. Thì tùy vào cái nhân vật mà các bạn đang build, hay là tùy vào cái việc là các bạn đang quen tay sử dụng nhân vật nào, thì các bạn có thể lựa chọn các cái nhân vật sao cho nó phù hợp nhé. Nếu như các bạn là những người chơi mà F2P không có nhiều sự lựa chọn thì mình thấy là Jungu là một sự lựa chọn tốt, tại vì đây là một nhân vật có thể coi như là free to play. Thế nhưng mà với Jungu thì cái vòng E của cái nhân vật này ấy, nó chỉ có một cái vòng cố định thôi, cho nên là các bạn sẽ cần phải cố gắng là giữ con quái ở trong cái vòng đấy. Thế còn nếu như quái mà nó ra khỏi cái vòng đấy thì nhân vật Jungu các bạn sẽ phải đặt lại cái E, thì như vậy thì có thể là đôi lúc nó sẽ hơi mất thời gian. Cho nên là cái sự lựa chọn theo như mình thấy hiện tại nó đang ổn áp hơn, đó chính là Jinlin hoặc là Mortify. Thì đấy là hai sự lựa chọn theo như mình thấy là ok. Ngoài ra thì một số nhân vật khác cũng có thể thực hiện cái đòn coordinated attack cũng được, thế nhưng mà mình thấy là nó cũng không đáng kể lắm, cho nên là trong video này mình sẽ chỉ nêu ra cho nó vui thôi. Thì chúng ta có một đó chính là anh Jin Yan với cái đòn auto skill, và thứ hai là theo như mình biết không nhầm thì có Kancharo ở cung 76, tức là RC6 ấy. Thì nhưng mà thôi nhé, mình nhắc tới cho nó vui thôi. Thế nhưng mà rõ ràng là các cái nhân vật như là Jinlin hay là với Mortify hay là với lại Jungu thì nó là sự lựa chọn theo như mình thấy là nó hợp lý hơn. Cho nên là tùy vào cái việc mà anh em thích sử dụng nhân vật nào thì anh em hoàn toàn có thể cân nhắc nhé. Đấy là cái lối chơi đầu tiên của cái nhân vật Jinxie, đó là đi cùng với các nhân vật mà có thực hiện các cái đòn đó là coordinated attack. Cái cách chơi thứ hai của cái nhân vật Jinxie đó là việc các bạn đi cùng với một cái nhân vật mà có khả năng hỗ trợ về mặt sát thương mạnh dành cho nhân vật. Tất nhiên là mình không nói các nhân vật như Jinlin hay là Mortify ấy thì có khả năng hỗ trợ sát thương. Thế nhưng mà những cái nhân vật này do chúng ta có cái đòn đó là coordinated attack, cho nên là bản chất thì chúng ta sẽ sàng cho nhân vật Jinxie để nhân vật Jinxie này sẽ là đầu tàu gây sát thương. Thế nhưng mà trong một số những trường hợp mà các bạn muốn một nhân vật có thể khả năng gây sát thương khác trong đội hình ấy, thì một số những nhân vật theo như mình thấy là hoàn toàn có thể đi kèm cùng với lại nhân vật Jinxie để hỗ trợ thêm một sát thương cho nhân vật này. Có thể kể đến như là với main Spectro, do hiện tại chúng ta đã có thể lên RC6 của nhân vật này, hay là một số những cái nhân vật khác, ví dụ như là với Sanhua các bạn đều có thể sử dụng được, hay là thậm chí các bạn có thể sử dụng với nhân vật như là Chao Quy với cái vai trò đó là boost sát thương kỹ năng nguyên tố E, giúp cho cái nhân vật GC nó khả năng núp tốt hơn. Thế nhưng mà với cái lối chơi này thì nó đang gặp một cái nhược điểm, đó là do nó không có cái coordinated attack ấy, cho nên là cái việc sạc cái đam cho nhân vật Jinxie này nó không được nhiều giống như cái lối chơi đầu tiên. Cho nên là nó sẽ đòi hỏi là các cái nhân vật mà đi cùng ở đây ấy, nó cũng sẽ phải có một lượng sát thương nhất định để cho cái nhân vật Jinxie này nó bớt phần nào gánh nặng về mặt sát thương. Cho nên là đây là cái lối chơi thực ra là hiện tại thì mình không recommend cho anh em lắm, hoặc là anh em sẽ cần phải có cái RC cao của nhân vật Jinxie này thì anh em mới có thể chơi được chẳng hạn. Thế nhưng mà mình không recommend cho anh em cho cái lối chơi này, mà anh em nên hướng tới cái lối chơi đầu tiên với cái lối chơi mà liên quan đến nguồn sát thương coordinated attack ấy, thì như vậy thì nó sẽ hợp lý hơn. Ok, thế còn ngoài ra thì các cái slot cuối cùng còn lại ở đây thì nó sẽ là slot liên quan đến trị liệu. Thì thực ra hiện tại chúng ta đang chỉ có đó là Verina và Baiji sẽ là nhân vật mà có khả năng trị liệu tốt. Và bản thân hai nhân vật này thì nó đều có những cái nguồn đam Orfeo. Với Verina thì đó là chiều nộ, thì còn với Baiji thì nó là một số những cái loại đam của nhân vật này. Thế nhưng mà đây là hai sự lựa chọn. Ngoài ra thì mình thấy là còn một cái sự lựa chọn nữa mà các bạn có thể cân nhắc, đó là ông chú Jungu này. Các bạn có thể cầm một cái pháp khí 3 sao khả năng hồi phục ấy, sau đó là các bạn mặc cái bộ heal cho nhân vật Jungu này. Thì theo như mình thấy đây cũng là một lối chơi, nếu như trong trường hợp mà các bạn không có các nhân vật như là Verina hay là Baiji chẳng hạn đấy, thì các bạn sử dụng nhân vật Jungu cũng có thể là một phương án như thế. Thế nhưng mà theo như mình thấy thì đây là lối chơi khá là nâng cao, cho nên là nó sẽ đòi hỏi anh em phải nói chung là tập luyện khá là nhiều là để anh em có thể thuần thục với lối chơi này. Thế còn ngoài ra thì mình thấy là với Verina hay là với Baiji thì đều là những sự lựa chọn là ổn áp cho nhân vật này. Ok, thì chúng ta xong cái phần đó là về phần đội hình cho nhân vật Jinxie rồi. Thì bây giờ cái phần tiếp theo đó là mình sẽ hướng dẫn cho anh em cách mà chúng ta combo với nhân vật Jinxie này, hay nói chính xác hơn đó là rotation của nhân vật Jinxie ở trong một đội hình. Thì ở trong cái video này thì mình sẽ lấy với cái đội hình đó là Motif là ví dụ cho anh em. Thế còn nếu như các bạn đang sử dụng với nhân vật Jinlin thì thực ra cơ chế kích hoạt nó cũng sẽ tương tự như vậy, nó cũng không khác quá nhiều.
Nhưng mà trong cái video này thì mình sẽ sử dụng với cái nhân vật đó là Motif nhá. Thì với cái nhân vật Jinxie này thì như mình có nói ở phần bộ kỹ năng ấy, thì các bạn sẽ cần phải cố gắng làm sao thực hiện cái đòn outro skill của cái nhân vật Jinxie này càng sớm càng tốt, để cho cái nhân vật này có khả năng gia tăng được cái điểm phò tè nhân vật này lên một cách nhanh chóng, và để cho nhân vật này có thể núp ra một cái lượng sát thương nó cao hơn. Thế cho nên là với cái rotation của nhân vật Jinxie thì mình sẽ chia ra làm hai giai đoạn. Cái giai đoạn đầu tiên chúng ta gọi là rotation 1, thì đây là cái rotation theo như mình thấy là một cái rotation rất là cơ bản, và với cái rotation này thì các bạn có thể coi như là một cái bữa tráng miệng trước khi các bạn vào món chính ấy. Nó như kiểu là cuộc vui nào thì chúng ta cũng sẽ phải có một cái màn dạo đầu ấy. Thì với cái rotation 1 của nhân vật GC này nó cũng sẽ là như vậy. Thì với cái rotation 1 này thì thực ra các bạn không cần phải làm gì quá nhiều, các bạn chỉ cần thực hiện tất cả các cái đòn đánh của nhân vật GC sao cho nhân vật này thực hiện được cái đòn gọi rồng càng sớm càng tốt. Các bạn có thể mix thêm một số như là eco skill hay là với kỹ năng nộ, tùy vào cái energy regen mà các bạn đang có ấy, thì các bạn có thể thực hiện thêm. Thế nhưng mà chủ yếu quan trọng nhất là các bạn sẽ cần phải cố gắng làm sao để thực hiện cái đòn gọi rồng nhanh nhất có thể. Lý do cho cái việc mà các bạn gọi rồng nhanh nhất có thể này đó chính là việc các bạn sẽ kích hoạt được cái hiệu ứng unison của nhân vật này. Nó sẽ cho phép nhân vật này swap sang nhân vật tiếp theo và đồng thời kích hoạt cái auto của nhân vật Jinxie. Thì khi mà các bạn kích hoạt được cái auto của nhân vật Jinxie rồi ấy, thì các cái nhân vật tiếp theo ra sân nó sẽ đảm nhận cái vai trò là sạc cái thanh phò tè cho nhân vật Jinxie. Tại vì cái lúc này nhân vật này nó chỉ có 1 giây thời gian hồi chiêu thôi, cho nên là cái việc sạc cái thanh phò tè lên nó là rất là nhanh. Mình thì mình không recommend cho anh em cái việc là anh em bớt cái rotation ban đầu từ rất là sớm. Cái này thì mình thấy là nó sẽ phù hợp với những cái bạn đặc biệt đó là với RC2 của nhân vật Jinxie. Thế còn với những các bạn ở RC0 hay RC1 thì theo như mình thấy thì cái giai đoạn đầu các bạn không nên bớt những cái đam của các cái nhân vật hỗ trợ từ khá là sớm, tại vì như vậy thì cái điểm phò tè các bạn sạc cho nhân vật Jinxie đồng ý là nó vẫn có một cái lượng đam nhất định nào đấy. Thế nhưng mà cái việc mà các bạn vận hành sớm như vậy ấy, nó sẽ làm cho các rotation sau của các bạn nó sẽ bị mất đi cái khoảng thời gian hồi chiêu, cũng như là cái khoảng timing của các bạn nó sẽ không được tốt. Thì lúc này các bạn sẽ dễ vào cái tình trạng đó là bị loạn combo. Thì cái lượng sát thương các bạn gây ra ấy, thì đôi lúc nó sẽ không được tối ưu, tức là không được full cái thanh phò tè chẳng hạn đấy. Thì lúc này lượng sát thương các bạn nó sẽ chỉ ở với mức độ cầm chừng mà thôi, chứ nó không được tối ưu lắm. Thế cho nên là cái giai đoạn ban đầu thì các bạn sẽ thực hiện cái đòn outro của nhân vật Jinxie này nhanh nhất có thể. Và khi mà các bạn swap sang nhân vật tiếp theo thì đây là cái thời điểm chúng ta bắt đầu sạc cái thanh phò tè này. Thì lúc này thì với đội hình của mình là mình đang sử dụng Motify đúng không? Thì lúc này mình sẽ bật nộ lên và mình bật E lên và mình bắt đầu sạc. Sau đấy thì mình quay trở về cái nhân vật Verina, mình bắt đầu mình sạc cái intro skill cho nhân vật Verina. Sau khi mình sạc xong và cũng như là kích hoạt các cái hiệu ứng boost đến từ nhân vật này và cũng như là từ cái bộ healing. Sau đó thì mình back về cái nhân vật Motif để mình lấy nốt được cái thanh Consto Energy của nhân vật này lên để mình có thể tiến hành được cái intro của nhân vật Jinxie. Thì lúc này mình chỉ đơn giản là sạc nốt thôi. Sau đó thì mình quay trở lại cái nhân vật Jinxie và lúc này thì nhân vật mình đã có cho mình đó là intro skill, và cái việc mà có intro thì đồng nghĩa về là cái chiêu kỹ năng nguyên tố E của nhân vật Jinxie của mình nó đã được cường hóa đến trạng thái thứ hai, tức là mình có thể tiến vào cái trạng thái người rời ở ngay lập tức. Thì lúc này thì mình sẽ sử dụng cái chiêu kỹ năng nguyên tố mình vào trạng thái người rời, và sau đó là mình sẽ đánh tiếp để mình có thể thực hiện được cái đòn thứ ba là cái đòn gọi rồng của mình. Và khi mà chúng ta gọi ra các con rồng xong ấy thì chúng ta quay trở lại với cái trạng thái đầu tiên đúng không? Thì lúc này thì khi mà các bạn sử dụng xong ấy thì các bạn lại hồi cho mình đó là cái unison rồi, và khi mà hồi cái unison rồi thì các bạn lại thực hiện lặp lại combo y như vậy. Tức là anh em thấy cái rotation này nó sẽ chỉ bị mất cái khoảng thời gian đầu tiên, anh em sẽ thực hiện cái màn dạo đầu thôi. Và khi mà anh em đã có một màn dạo đầu thành công rồi thì cái buổi tiệc của anh em nó chính thức đã bắt đầu. Và nếu như các bạn đã vận hành quen tay ấy thì cái combo này các bạn sẽ thực hiện liên tục như các bạn thấy ở trong cái clip của mình. Nên là đây là một cái mà theo như mình thấy là anh em nên theo cái hướng này. Còn tất nhiên thì sau này khi mà chúng ta có nhiều nhân vật hơn hoặc là chúng ta có nhiều cái kiểu chơi hơn thì có thể là cái rotation có thể nó sẽ có những cái thay đổi. Thế nhưng mà ở thời điểm hiện tại thì theo như mình thấy đây là một trong những cái lối chơi có thể coi như là tối ưu nhất của cái nhân vật GC ở thời điểm hiện tại rồi. Ngoài ra thì trong cái quá trình mà các bạn sử dụng cái nhân vật GC này thì khi mà cái quá trình combo ấy các bạn có thể sử dụng kết hợp cùng kèm theo với lại eco skill hay là với cái kỹ năng nộ của nhân vật này. Thì với cái eco skill thì theo như mình thấy thì hiện tại các bạn thường hay sử dụng đó là con Rue, thì các bạn nên kích hoạt ở cái thời điểm khi mà các bạn bắt đầu lấy nhân vật Jinxie ra sân đấy thì các bạn nên sử dụng. Thì lúc này nó sẽ tối ưu về cái lượng sát thương mà cũng như là tối ưu về cái thời gian hồi chiêu. Thế còn với cái kỹ năng nộ của nhân vật Jinxie thì các bạn có thể sử dụng nói chung là ở bất kỳ một cái thời điểm nào ấy, thì theo như mình thấy là nó không có vấn đề gì cả. Ok, thì chúng ta xong với cái phần đó là rotation của nhân vật này với cái đội hình rồi. Nếu như các bạn sử dụng một số những đội hình khác thì các bạn có thể là combo theo những cái swap của anh em. Thế nhưng mà anh em sẽ nắm được cái cơ chế chính mà anh em sử dụng, đó là Jinxie thực hiện outro sớm, sau đó thực hiện các cái boost đến từ đồng đội này hay là gây đam từ đồng đội, và sau khi đã có đầy đủ outro intro skill của nhân vật Jinxie thì các bạn quay trở lại nhân vật này để gây ra một lượng sát thương rất là lớn.
để các bạn gây ra một lượng sát thương cực kỳ là khủng khiếp. Nó giống như kiểu là ăn món khai vị xong là ăn món chính ấy, anh em hiểu không? Kiểu như vậy. Ok, bây giờ chúng ta sang đến cái phần tiếp theo của cái nhân vật Jinxie, đó là về phần lựa chọn eco cho nhân vật này. Thì với eco của nhân vật Jinxie thì cái bộ mà các bạn lựa chọn chắc chắn đó là bộ Spectral rồi. Theo như mình thấy thì hiện tại không có cái bộ nào tốt hơn. Nếu như trong trường hợp mà các bạn không có những cái bộ Spectral tốt thì các bạn hoàn toàn có thể đổi sang các cái bộ mix, đó là 2 Spectral 2 tấn công. Thế nhưng mà chung quy lại thì nó chỉ là bộ mặc tạm thôi. Thế còn sau này thì các bạn sẽ cần phải đổi sang bộ Spectral. Với cái nhân vật Jinxie thì khả năng kích hoạt intro skill là rất là dễ, cho nên là các bạn nên tối ưu cái sát thương của nhân vật này bằng bộ Spectral. Về cái code 4 chúng ta sẽ build cho nhân vật Jinxie thì nó sẽ là cái tăng tỷ lệ bạo kích hoặc là sát thương bạo kích. Cái này thì mình nghĩ là tùy vào cái vũ khí mà các bạn cầm cho nhân vật này thì các bạn có thể lựa chọn cái dòng chính khác nhau. Về cái code 4 thì các bạn có thể cân nhắc tới việc lựa chọn cái con Rue là con rồng, hoặc là các bạn có thể lựa chọn cái con Mao IX cũng được. Thì theo mình thấy là các bạn sử dụng con nào cũng được. Thế nhưng mà về lâu về dài thì con Rue này nó sẽ lợi thế hơn, bởi vì thứ nhất đây là theo dạng đó là small, chứ là nó không phải là dạng trên form, không phải dạng hóa hình, cho nên là các bạn sẽ tốn thời gian hơn là một. Và thứ hai là cái búp của cái con Rue này nó sẽ tốt hơn nữa so với con Mao IX, cho nên là các bạn nên lựa chọn đó là con này. Tiếp đến chúng ta sẽ có các code 3 thì các bạn sẽ lựa chọn đó là Spectral hoặc là lựa chọn tấn công phần trăm. Mình thì mình thấy là nhân vật này không cần thiết phải sử dụng đó là code hiệu quả nào, mà các bạn chỉ cần đó là sử dụng code Spectral hoặc là code Attack đều được. Có một số bạn thắc mắc với mình đó là nên lựa chọn đó là Spectral hay là Spectral và Attack. Thì theo như mình thấy thì các bạn lựa chọn cái nào cũng được, bởi vì thực ra nó cũng không chênh nhau quá nhiều, nó chỉ chênh nhau ở mức độ tương đối thôi, và nó sẽ phụ thuộc nhiều ở cái dòng phụ của cái eco các bạn này có cái nào tốt hơn. Nhưng mà theo như mình tham khảo ấy, thì nếu như các bạn đang cầm chấn của nhân vật GC thì cái code đó là sát thương Spectral và Attack thì nó sẽ tốt hơn một chút so với lại Spectral. Thế còn với những cái vũ khí khác thì các bạn nên lựa chọn đó là Spectral và Spectral, vậy thôi. Thế còn ngoài ra thì các cái code 1 thì các bạn sẽ lựa chọn đó là Attack phần trăm. Các cái dòng chính mà các bạn lấy cho nhân vật Jinxie thì các bạn sẽ tập trung vào các chỉ số đó là tỷ lệ bạo kích, sát thương bạo kích, tấn công phần trăm, và sau đấy đó là chiêu kỹ năng nguyên tố E, Resonable Skill. Và ngoài ra thì có một dòng cuối cùng các bạn lấy thì theo như mình thấy nếu như tốt nhất thì các bạn nên lấy đó là dòng Energy Regen. Tại vì cái chiêu kỹ năng nộ của nhân vật Jinxie nó cũng cung cấp một cái lượng đam tương đối là đáng kể cho nhân vật, cho nên là nếu như các bạn có thể sạc được cho nhân vật Jinxie thì nó rất là tốt. Theo như mình trải nghiệm thì theo như mình thì nhân vật Jinxie thì các bạn nên build đâu đó dao động trong khoảng tầm 130% hiệu quả na. Thì lúc này thì các bạn sẽ có thể là sử dụng cái nộ nó trong khoảng thời gian đó là tốt nhất. Có thể là mỗi rốt các bạn có thể sử dụng nộ một lần cũng được, 130 hoặc 140, nói chung là tùy cái đồ các bạn đập nó sẽ như thế nào thì các bạn có thể lựa chọn tương ứng. Bây giờ chúng ta đã sang đến cái phần tiếp theo, đó là về phần lựa chọn vũ khí cho nhân vật Jinxie. Thì về vũ khí cho nhân vật Jinxie thì anh em sẽ có ngay một cái kim chỉ nam cho nhân vật này, đó chính là chấn của nhân vật Jinxie. Có một cái sự thật đối với nhân vật Jinxie đó là cây chấn của nhân vật này đang outdam khá là nhiều so với các cái vũ khí còn lại, bất kể là các vũ khí 5 sao như là chấn của Jinyan hay là với cái cây của ban thường ấy, thì cái lượng chênh lệch đam nó đang rất là lớn. Thế cho nên là cái kim chỉ nam của nhân vật Jinxie đó chính là cái cây chấn của nhân vật này. Thế còn nếu như trong trường hợp mà các bạn đang không roll chấn do không có đủ điều kiện thì các bạn có thể lựa chọn đó là cái cây Veda Summit hoặc là cái cây Razor ở trong ban thường. Thì mình thấy là hai cây này các bạn lựa chọn cây nào cũng được, nó cũng không có quá nhiều sự chênh lệch về mặt sát thương, nên là tùy vào các bạn đang có vũ khí nào thì các bạn lựa chọn cái cây đấy. Nếu như trong trường hợp mà các bạn không có những cái vũ khí 5 sao này thì các bạn sẽ hướng tới các cái dòng vũ khí 4 sao. Thì với trọng kiếm 4 sao thì theo mình thấy hiện tại đang có hai cây mà các bạn có thể sử dụng cho nhân vật này. Đầu tiên đó là cái cây Helios Cleaver. Đây là cái cây mà nó sẽ cho phép nhân vật Jinxie có khả năng gia tăng cái chỉ số tấn công rất là lớn, thì đây cũng là một cái lợi thế dành cho nhân vật này. Và cái cây thứ hai mà các bạn có thể sử dụng cho nhân vật Jinxie đó chính là cái cây vũ khí ở trong Battle Pass. Thì cái vũ khí này thì nó sẽ cần phải bỏ tiền ra để lấy, cho nên là mình cũng không chắc lắm. Và thứ hai đó là cái nội tại của cái vũ khí này thì nó cũng không thực sự là quá tốt đối với nhân vật Jinxie, tại vì nó chỉ stack có một lần thôi, cho nên là mình cũng không recommend cho anh em lắm. Vừa mất tiền mà cái hiệu năng của nó thì thực sự nó cũng không thực sự quá cao ấy, nên là các bạn có thể sử dụng cái cây Helios cũng được. Thế còn nếu như mà ép 2P hơn thì mình nghĩ là dùng mấy cây ở trong hàng rèn thì cũng được, nhưng mà thôi thì phải chịu vậy. Hoặc là trong cái khoảng thời gian gần đây thì khi mà các bạn làm nhiệm vụ thì các bạn có thể nhận được một cái cây 3 sao ấy, cái cây Melody này, cái cây đàn này, thì mình thấy là các bạn cũng có thể sử dụng được nhé. Đây là cái cây vũ khí mà theo như mình thấy là cũng là cái hàng 3 sao mà có vẻ như ổn rồi, nên là anh em sử dụng được, vừa hợp tông và trông có vẻ như là cũng đạt K6 nhị, nên là cũng rất là ok. Thì các bạn hoàn toàn có thể cầm cái cây này nhé, nếu như các bạn đã phải nghĩ đến những cái câu chuyện là sử dụng cái hàng 3 sao. Ok, tiếp theo thì ở cái phần hướng dẫn cuối cùng của mình thì nó sẽ là về phần RC của nhân vật này.
Thì về RC của nhân vật Jinxie thì theo như mình thấy hiện tại ấy, nếu như các bạn muốn đầu tư vào RC thì các bạn sẽ nên đầu tư vào RC1. Tất nhiên là các cái RC càng cao thì cái giá trị sử dụng nó càng lớn, cái này thì chắc chắn rồi. Thế nhưng mà nếu như tài chính của các bạn có hạn thì các bạn đầu tư vào cái RC1 theo như mình thấy là cũng đã rất là ok rồi. Khi mà nó tăng cái lượng sát thương của cái chiêu kỹ năng nguyên tố ở trạng thái hóa rồng ấy, ở cái trạng thái gọi rồng ra ấy, thì mình thấy nó rất là ok rồi. Thế còn cái RC2 thì đầu tiên thì mình tưởng là nó rất là ngon. Thế nhưng mà thực tế thì nó lại không quá ngon cho lắm, đặc biệt là với những cái bạn mà đam mê các cái content như là leo tháp hay là hologram thì cái RC2 của nhân vật này ấy, nó sẽ chỉ tác dụng khi mà nhân vật này out combat thôi. Thì khi mà chúng ta vào tower hay là hologram ấy thì lúc đấy chúng ta đã vào combat rồi. Tức là cái nội tại này các bạn sẽ không reset được, các bạn sẽ chỉ thực hiện được đúng một lần đầu tiên thôi. Thì cái RC2 này cái giá trị của nó ấy, đó là nó sẽ giúp cho chúng ta bỏ qua được cái màn dạo đầu từ cái phần rotation mình có nói với các bạn ấy, là chúng ta bỏ qua được cái màn dạo đầu, bởi vì lúc này các bạn đã có sẵn 50 điểm rồi, tức là các bạn không cần phải sạc nữa, thì các bạn sẽ không cần phải thực hiện cái outro nữa mà và phát các bạn có thể xả sát thương luôn. Đấy, các bạn hiểu nôm na cái RC2 nó như vậy. Cho nên là thực ra là với cái số tiền mà anh em bỏ ra thì theo như mình thấy là cái này nó cũng không thực sự là quá ngon lắm, trừ khi là các bạn là những người chơi chăm chạy map thì cái RC2 này nó sẽ ngon. Thế còn nếu như mà các bạn đi các content như là tower hay là hologram thì mình thấy là nó cũng không thực sự là quá hấp dẫn lắm. Thế còn ngoài ra thì các cái RC cao hơn thì mình thấy là nó cũng rất là ngon rồi, nhưng mà nó sẽ đòi hỏi là túi tiền của anh em nó như nào, ví của anh em nó có dày hay không, thì cái này thì mình cũng không biết được, tại vì ví của anh em thì tôi không được nhìn. Thế nhưng mà ví của tôi thì khi mà tôi nhìn vào thì thực sự nó chả có gì anh em ạ. Thế nên là các khung mệnh sau thì tôi nghĩ là anh em nào có ý định lấy thì anh em có thể tham khảo nhé. Ok, ở cái phần cuối của cái video này thì nó sẽ là cái phần showcase cái đội hình của nhân vật Jinxie mình đang sử dụng để leo cái tháp Hazard Tower ấy ở cái con Mephit. Thì, hy vọng là thông qua cái video này thì anh em có thể nắm được cái cách thức mà combo của nhân vật Jinxie ở trong xuyên suốt một cái tầng tháp ấy, thì để anh em có thể là hiểu được cách thức vận hành và cũng như là tuần hoàn sao cho nó hợp lý. Ok. Thế còn cảm ơn anh em đã theo dõi video, và nếu như em thấy thích video này thì hãy ấn cho mình một like, và nếu như đây là lần đầu anh em đến với kênh của mình thì đừng quên ấn vào nút đăng ký cũng như là ấn vào nút chuông thông báo để theo dõi thêm nhiều video của mình nhé. Và ngoài ra thì anh em có đánh giá như thế nào về cái nhân vật Jinxie, và nhân vật Jinxie của anh em nó như thế nào, nó đã gây ra được bao nhiêu lượng sát thương rồi, thì anh em đừng quên để lại cái chia sẻ của anh em trong phần bình luận nhé. Cảm ơn anh em rất là nhiều và hẹn gặp lại anh em trong các số video tiếp theo. Bye bye.